Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 45 trong Chiến Thần Cung, sau màn chào đón vô cùng nồng nhiệt, tại buổi đấu giá, La Phong đã thành công đấu giá được một phần sinh mạng thủy. Thế nhưng, cũng trong buổi đấu giá đó, vợ chồng Lý Diệu đã biết được thông tin của em trai La Phong. Bởi vậy, bọn họ đã lên kế hoạch để gây khó dễ cho em trai của cậu ấy. Sau đó, khi kết thúc buổi đấu giá, La Phong trở về gia đình mình, đồng thời đem theo phần sinh mạng thủy đưa cho em trai. Và sau khi sử dụng nó, rốt cuộc sau bao nhiêu năm, La Hoa cũng đã có thể tự đứng lên bằng đôi chân của mình. Trong khoảnh khắc niềm vui vô bờ ập tới, mọi người cứ thế ôm chặt lấy nhau trong hạnh phúc. Buổi tối hôm đó, khi trở về phòng thí luyện của mình, La Phong vẫn miệt mài và chăm chỉ tập luyện. Rất nhanh, hắn đã thành công vượt qua bức đồ án thứ 2 của Thiên Thần Đô Lục. Sau đó, nhìn vào cái kim tuyến võng mình mới đấu giá được, La Phong cũng bắt đầu nghiên cứu cách để dùng nó để bắt lấy Lý Diệu. Cuối cùng, sau khi quá trình luyện tập kết thúc, khoác lên mình một bộ đồ thể thao, La Phong đã liền lấy xe của mình và đi tới sân bay. Lúc này, khi đi tới nơi, sau một hồi chờ đợi, La Phong cuối cùng cũng gặp được một người vô cùng quan trọng. Lúc này, từ trên máy bay đi ra, nhìn thấy La Phong xuất hiện, Tử Hân không khỏi sung sướng. Thế nhưng, đang trong lúc hai người nói chuyện, từ phía sau, anh trai của Tử Hân cùng một người cũng đi tới. Không biết họ đã nói những gì, thế nhưng Tử Hân rất tức giận. Tuy vậy, cô ấy cũng chẳng để tâm tới anh trai của mình. Lúc này, đứng ở sân bay trò chuyện một lúc, sau đó La Phong cũng chở theo Tử Hân trở về nhà. Còn Từ Cương, anh trai của Tử Hân, ở trên xe, trên đường trở về, hắn ta cũng khuyên người bạn của mình không nên vì Tử Hân mà khiêu chiến với La Phong. Lúc này, cả gia tộc đều rất ủng hộ chuyện La Phong và Tử Hân, nếu như có chuyện, chắc chắn hậu quả sẽ không thể nào tưởng tượng được. Trở lại với La Phong, lúc này, sau một thời gian rất lâu, hai người không gặp nhau. Khi gặp lại, hai người đã có một quãng thời gian vô cùng vui vẻ. Ngày hôm sau, đang trong lúc La Phong tập trung tu luyện tờ thứ 3 của Thiên Thần Đô Lục, thì ở bên ngoài, người của quân đội đã tới. Sau đó, khi trao đổi một hồi, cuối cùng họ cũng đề xuất với La Phong một việc, đó chính là bảo vệ an nguy cho lục địa trước sự tấn công của quái thú tới từ Hải Dương. Và đáp lại yêu cầu này, với ước muốn bảo vệ người dân trên khắp địa cầu, La Phong cũng không chậm trễ mà liền đồng ý. Và nhờ việc này, La Phong cũng được phong quân hàm và trở thành thiếu tướng lục quân. Vài ngày sau, ở tại căn phòng của mình, khoác lên người một bộ vest, La Phong trông vô cùng bảnh bao. Lúc này, La Phong vô cùng hào hứng. Ngày hôm nay chính là một ngày vô cùng quan trọng của anh ấy. Bữa tiệc sắp tới đây chính là để chào mừng tân nhậm giám sát xứ ở Tổng hội Võ quán Cực Hạn. Bởi vậy, La Phong lúc này cũng vô cùng thích thú. Và trong khi La Phong đang sửa soạn bộ vest của mình, đột nhiên một cái màn hình xuất hiện ở phía bên kia chính là Tử Hân. Hôm nay, trông cô ấy vô cùng xinh xắn, cô bạn gái này đang chọn cho mình một bộ đồ xinh đẹp để đi dạ tiệc cùng với La Phong. Nhìn Tử Hân, La Phong cảm thấy rất vui vẻ. Tuy vậy, đúng vào thời khắc quan trọng ấy, ở bên phía võ quán, một tin nhắn đã được gửi tới. Đó chính là thời gian mà cả nhóm sẽ lên đường đi tới khu di tích Văn Minh Cổ. Lúc này, khi nhận được nó, La Phong không còn vui mừng nữa mà trở nên trịnh trọng, nhìn chăm chăm vào bức email trên đồng hồ thông tin rồi ngay lập tức mở nó. Khi bức thư kia được mở ra, một mốc thời gian xuất hiện. Vào 6 giờ chiều ngày 29 tháng 9, đến Tổng bộ Toàn cầu Cực Hạn Vũ quán căn cứ Thị Hồng Ninh. Đây sẽ là địa điểm tập hợp của các chiến thần để cùng đi tới di tích Văn Minh Cổ số 9. Xem tới đây, La Phong có chút không vui, anh ấy cũng không hiểu sao quán chủ lại sắp xếp trong thời gian này. Tuy vậy, mặc dù không vui, thế nhưng La Phong vẫn tự tin xác nhận mình sẽ đi tới khu di tích. Thời gian qua đi, rất nhanh, buổi tiệc chào mừng cũng tới. Ngày hôm sau, trên chiếc thảm đỏ trải dài, La Phong với bộ vest mảnh bao đang nắm tay Tử Hân tiến tới. Đến đây thì cũng hết tập 46 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.